Người xưa có câu, vẽ rồng vẽ hổ, khó vẽ xương, biết người biết mặt, khó biết lòng. Từ cổ chí kim, để thực sự hiểu về một người là việc không dễ, song chỉ cần quan sát 5 việc sau nếu không muốn kết giao nhầm người. Về cơ bản, chúng ta có thể biết rõ bản chất của một ai đó, dù họ có đeo mặt nạ hay không. Thứ nhất, lựa chọn khi đứng trước lợi ích. Con người thường có xu hướng chung là ham lợi ích, và khi đứng trước lợi ích, rất nhiều người sẽ vô tình đánh rơi mất lớp ngụy trang, bộc lộ đúng bản chất thật sự của mình. Đây chính là thời điểm tốt nhất để có thể nhìn ra bản chất một người. Nếu một người nào đó vì lợi ích của bản thân mà bất chấp tất cả lương tâm, tình thân, đạo lý, bạn có dám tin tưởng họ hay không? Nếu bên cạnh mình có người như vậy, hãy tranh thủ mà tránh xa cho sớm. Nếu không, một khi người đó nảy sinh xung đột về lợi ích, bạn sẽ khó tránh khỏi phiền hà. Ngược lại, nếu một người không từ bỏ nguyên tắc làm người khi đứng trước lợi ích, kiên trì đạo đức và tín ngưỡng, xem trọng đạo lý tình thân, thì chắc chắn họ không phải là kẻ tiểu nhân, và chắc chắn bản thân họ đã có lựa chọn cao quý cho riêng mình. 2. Đối xử với người địa vị thấp hơn mình. Ứng xử với người có địa vị cao hơn mình không tự ti. Ứng xử với người có địa vị thấp hơn mình không kiêu ngạo. Đây là biểu hiện của người có nhân phẩm tốt. Nếu một người với cấp trên thì phỉnh nịnh, với cấp dưới thì hống hách, chắc chắn người đó chưa có tu dưỡng tốt về mặt đạo đức. Người có giáo dục, có đạo đức sẽ luôn biết tôn trọng tất cả mọi người, tuyệt đối không nói một đằng làm một nẻo, cho dù là giao lưu với người có địa vị thấp hơn mình cũng không tỏ ra cao ngạo. Người đáng quý hơn nữa là những người không khuất phục trước quyền uy, đứng trước quyền thế vẫn giữ vững được khí tiết của bản thân. Thông thường mà nói, con người khi đứng trước người kém cỏi hơn mình, lẽ thường dễ nảy sinh cảm giác cho rằng bản thân mình giỏi giang hơn. Nhưng nếu một người không phóng đại cảm giác hơn người của mình để xem thường người khác, ngược lại vẫn tôn trọng họ, thì chắc chắn đó là người có thiện ý đáng tin cậy. Hàn Kỳ thời Bắc Tống là một danh thần. Có một lần ông đọc sách vào buổi tối, viên lính giúp ông cầm đèn vì không chú ý mất tập trung nên đã để lửa làm cháy mất một ít tóc mai. Lúc đó ông không hề quay đầu lại, tiện tay dập tắt lửa. Một lúc sau ông phát hiện viên lính cầm đèn kia đã bị thay. Hỏi cấp dưới, người này mới nói vì viên lính kia làm cháy tóc mai của tướng quân nên đã thay người khác. Hàn Kỳ nghe vậy liền nói, gọi viên lính đó quay lại, cậu ta giờ đã biết cách làm thế nào để lửa không làm cháy người. Vào tình huống lúc bấy giờ, nếu viên lính kia thực sự bị điều đi thì chắc chắn cậu ta sẽ bị xử phạt, và sau này khó có thể có được cơ hội phát triển. Hàn Kỳ không nhẫn tâm để một chút sai lầm hủy hoại cả cuộc đời của một con người. Những viên lính khác biết chuyện tướng quân bao dung thuộc hạ nên vô cùng cảm phục và yêu mến Hàn Kỳ. Tinh thần chí khí của cả một đội quân do ông chỉ huy tăng lên trông thấy. 3. Thái độ với cha mẹ. Chúng ta thường có một thói quen rất xấu, đó là lịch sự khách khí với người ngoài và trút lên người thân yêu những bức xúc cáu kỉnh và những bộ mặt khó ưa. Trong tâm lý học, đây là việc bình thường. Thế nhưng khi một người đối đãi với người thân thiết nhất với thái độ vui vẻ, tôn trọng, người đó chắc chắn là người có tu dưỡng, khiến người khác phải kính nể. Cho dù quan hệ giữa cha mẹ và con cái có thân mật ở mức độ nào đi chăng nữa, người làm con cũng luôn phải cố gắng hết sức làm cha mẹ vui, không thể tùy tiện trút những cảm xúc xấu xí lên người đã sinh thành và những người thân thiết nhất đối với mình. 4. Hành động khi đứng trước lời hứa. Đối diện với lời hứa cũng có thể dễ dàng nhận ra phẩm hạnh của một người. Quân tử hứa một lời trọng tựa ngàn vàng. Với việc mình đã hứa, tuyệt đối không được dễ dàng nuốt lời. Người như vậy thực sự đáng tin. 5. Biết tri ân, báo ân. Người vô ơn thường coi sự giúp đỡ tử tế của người khác dành cho mình là lẽ tất nhiên.
Họ chỉ biết hạch sách đòi hỏi mà không bao giờ biết báo đáp. Người tử tế sẽ không làm như vậy. Họ biết tri ân đến những người đã giúp mình và luôn ghi nhớ báo đáp ân tình đó. Trong cuộc sống, tình cảm giữa người với người được xây dựng từ sự qua lại tương hỗ, đối đãi chân thành. Mỗi một người chỉ mang trong mình lòng biết ơn, người khác mới cảm thấy yên tâm kết giao. Trong quá trình chơi với nhau mới dám yên tâm mà cho đi, và không phải lo lắng rằng một ngày nào đó người bạn này quay đầu đi mất. Một người biết cảm ơn mới có thể xem là người tử tế, ghi nhớ sự tử tế của người khác, đường đời sẽ càng đi càng rộng. Đối xử tử tế với người khác là một trí tuệ thượng đẳng, và người tử tế luôn biết để lại một đường lui cho người khác, không chỉ trích quá đáng, cũng không khiến cho người khác phải khó xử. Nếu một người không kiên trì, không giữ lời hứa, tùy tiện ứng xử với những gì đã nói, chắc chắn sẽ có ngày người đó phải hối hận và hoàn toàn không đáng tin cậy.